Sự tích cây vú sữa. Ngày xưa, ở một làng quê yên bình của đất nước Việt Nam, có hai mẹ con sống nương tựa vào nhau trong một ngôi nhà nhỏ đơn sơ. Sáng nào cũng vậy, khi trời còn mờ sương, người mẹ đã thức dậy chuẩn bị đồ ăn cho con mang đi học. Nhưng cậu bé phụng phịu: Không, con chán xôi mẹ nấu lắm rồi. Con đi đây. Cậu chạy đi thật xa. Người mẹ vẫn còn gọi theo: đội nón đi con ơi, nắng lắm đó. Ở trường cậu này ham chơi lắm. Thầy giảng bài cậu chẳng chú ý nghe, chỉ lo trêu chọc bạn bè. Ê, chép bài cho mình đi. Hay là muốn ăn đòn? Bạn nhỏ sợ hãi, khóc nức nở.